Bạn đang cố gắng học toán nhưng vẫn thấy khó hiểu. Nguyên nhân là vì phần lớn chúng ta được dạy theo cách chỉ học thuộc công thức, làm theo các bước có sẵn và tập trung vào việc ra đáp án đúng chứ chưa thật sự hiểu vì sao toán lại hoạt động như vậy. Thế nên dù bạn có nỗ lực bao nhiêu toán vẫn luôn rối rắm. Sự thật là để giỏi toán bạn không cần là thiên tài mà chỉ cần học theo đúng cách. Trong video này tôi sẽ chia sẻ 8 bước giúp bạn học toán hiệu quả. Dù bạn bắt đầu từ con số 0 hay đang nhắm tới điểm cao trong kỳ thi. Bước 1. Hiểu thật chắc nền tảng. Toán khó vì hai lý do. Nó đòi hỏi tư duy chính xác tuyệt đối, thường chỉ có một đáp án đúng. Toán có tính tích lũy, kiến thức mới xây dựng trên kiến thức cũ. Nếu hỏng cơ bản, bạn sẽ bị kẹt rất lâu. Vì vậy, việc nắm chắc nền tảng là cực kỳ quan trọng. Nếu chưa hiểu một chủ đề, hãy tìm thêm nhiều nguồn, sách giáo khoa, video trên YouTube hoặc khóa học miễn phí trên Khan Academy. Đôi khi, chỉ cần một cách giải thích khác là bạn sẽ hiểu ngay. Bước 2. Thay đổi cách tiếp cận toán. Ở trường, chúng ta thường học theo quy tắc, gặp tam giác vuông thì áp dụng định lý Pythagoras. Cách này chỉ hiệu quả khi bài tập giống hệt ví dụ đã học. Nhưng khi gặp bài lạ hoặc trừu tượng, bạn sẽ lúng túng. Giải pháp là thay đổi cách nhìn, xem toán như một hệ thống ý tưởng kết nối với nhau, chứ không phải một tập hợp công thức. Hãy luôn tự hỏi, vì sao có công thức này? Nó được suy ra thế nào? Có cách nào khác để giải không? Bước 3. Lập kế hoạch học tập. Bạn không cần học hàng giờ liền, chỉ cần 1 giờ tập trung mỗi ngày đã tạo ra khác biệt lớn. Học toán hiệu quả nhất là học giãn cách, học hôm nay, ôn lại ngày mai, sau đó 3 ngày nữa, rồi 1 tuần sau. Mỗi lần ôn tập sẽ giúp kiến thức đi vào trí nhớ dài hạn. Hãy chia tuần theo chủ đề, hôm nay học phương trình, ngày mai học hình học. Mỗi buổi học nên có mục tiêu rõ ràng. Khi luyện tập, hãy làm 5 đến 10 bài ngày, vừa có bài dễ để tự tin, vừa có bài khó để thử thách. Bước 4. Giữ bài làm gọn gàng. Một cuốn vở sạch sẽ và có hệ thống giúp bạn dễ dàng xem lại cách tư duy, nhận ra lỗi sai và theo dõi tiến bộ. Một số mẹo. Ghi ngày, chủ đề và số bài ở đầu trang, chừa khoảng trống giữa các bài để sửa lỗi hoặc ghi chú thêm. Có một trang riêng để tổng hợp công thức quan trọng, đánh dấu V cho bài đúng, X cho bài sai. Với mỗi bài sai, hãy viết ngắn gọn lý do và cách khắc phục. Bước 5. Phân rã bài toán. Giải toán có 3 bước. Hiểu bài toán, xác định để yêu cầu gì, cho dữ liệu gì, có thể vẽ hình để dễ hình dung. Lập kế hoạch, liên hệ với kiến thức đã biết, chia nhỏ bài toán nếu quá khó. Giải và kiểm chứng, trình bày gọn gàng, tự hỏi xem kết quả có hợp lý không. Bạn có thể dùng công cụ như Symbolab để kiểm tra, nhưng chỉ nên coi đó là trợ giúp học tập, không phải làm thay. Bước 6. Hiểu ký hiệu toán học. Ký hiệu là ngôn ngữ viết tắt của toán. Chúng chỉ có nghĩa khi đi cùng số, biến hoặc ký hiệu khác, giống như từ ngữ trong câu. Ví dụ, ký hiệu sigma chỉ tổng, nhưng phải kèm theo điều kiện thì mới hiểu được tổng của cái gì, từ đâu đến đâu. Bước 7. Thành thạo số học và đại số. Mọi toán nâng cao đều dựa trên số học và đại số. Số học, tính nhanh, chính xác các phép cơ bản, phân số, thập phân, phần trăm, lũy thừa, căn, để tránh lỗi ngớ ngẩn. Đại số, giải phương trình, bất đẳng thức, biến đổi biểu thức, mô hình hóa bài toán thực tế. Đây là nền tảng giúp bạn rèn tư duy logic và chiến lược. Bước 8. Xây dựng khối kiến thức. Khi mới học lái xe, bạn phải chú ý đến từng động tác riêng lẻ. Nhưng sau một thời gian, các động tác đó dần kết hợp lại và não sẽ xử lý chúng như một khối thống nhất. Trong toán cũng vậy, một công thức, một quy trình hay một khái niệm, khi đã nắm chắc, sẽ trở thành một khối kiến thức. Lúc đó, bạn sẽ nhận diện bài toán nhanh hơn, chọn chiến lược hiệu quả hơn và không còn bị kẹt ở các bước cơ bản. Để hình thành khối kiến thức, ta phải hiểu thật sâu bản chất khái niệm, luyện tập đa dạng, cùng một ý tưởng cốt lõi, nhưng áp dụng cho nhiều dạng bài khác nhau. Toán học có thể như một mê cung đầy thử thách, đôi khi khiến bạn chùn bước. Nhưng chỉ cần có cách học đúng, luyện tập đều đặn và thêm một chút kiên nhẫn, bạn hoàn toàn có thể chinh phục nó. Nếu thấy video bổ ích, rất mong bạn ủng hộ bằng cách like, đăng ký kênh và bật thông báo.